Google nó chỉ đi đâu đi đó chứ đâu có biết đâu, nó chạy mưa vậy đâu có dám chạy bậy. Quá trời mưa luôn. Vậy. Xoay gì cũng có chảy nước quá trời, thấy không? Trên xe nó chạy không? Không có đường ống nữa.
Không, Cái này đường này nó chỉ có 26 gì. Ủa? lạnh con. Su, thấy lạnh gì đâu, mát. Outside 75 độ F.
xích ra đây này kìa. Ừ. 20 xích nè. Phải không? Đúng rồi, cái đường 20 xích ra đây. Ừ. Đó, sao à? Ừ. Sao cái xe này trên đầu gì nhiều? Tại người ta hỏi vậy cũng hỏi nữa. Thì đồ người ta chở. Xuống hỏi nó coi. Mở cửa xuống hỏi nó coi chở đâu nhiều vậy. Xu này thiệt chán gì đâu. Đi. Hỏi gì đâu không. Bên đây có phở Sài Gòn nè. Nó đâu hình như có cái Việt Nam luôn. Việt Nam á. gạt nước gì đâu mà nhanh dữ vậy? Dạ. Sao con thấy cái xe kia đâu mà gạt nhanh dữ vậy? Tưởng mưa lớn như sao á. Gạt nhanh sao muốn gãy cây á. Nó không gạt gì đâu.